Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ có cái phần gạo này để mình ngâm mình xay nha. Thì mình chuẩn bị đây là nửa ký gạo, và gạo của mình là gạo khô cơm hay là gạo hột dài á các bạn. Gạo mà mình mua mình nói là gạo xốp, gạo khô. Nếu mà các bạn dùng cái loại gạo dẻo là mình làm không được. Mình sẽ xả nước, mình cho nước vô mình vo cho sạch. Mình sẽ vo khoảng chừng 2-3 nước nha các bạn, cho nó sạch ha. Rồi mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, rồi cho nước vô, cho muối vô để mình ngâm nó không bị chua gạo của mình ha. Rồi các bạn sẽ để đây mình ngâm qua 1 đêm. Thì trong lúc ngâm á, nếu các bạn có thời gian rảnh thì mình hãy đem cái phần gạo này nè, mình đi tẻ cái phần nước này bỏ. Khoảng chừng 1-2 tiếng vậy đó, mình tẻ rồi mình cho nước khác vô mình ngâm. Đây mình tẻ gạo khoảng chừng 3-4 lần nha các bạn. Cái phần này á, thì mình ngâm á, cho mình tẻ càng nhiều thì cái nước gạo nó càng trong. Tẻ xong thì các bạn cho nước vô và mình ngâm trở lại. Các bạn nhớ ngâm phải ngập nước. Đây cái phần gạo mình ngâm qua được 1 đêm rồi nè các bạn, thì mình tẻ nước được khoảng chừng 3-4 lần vậy đó. Các bạn tẻ nước càng nhiều thì hạt gạo của mình nó sạch đó và nó trong, khi mà mình làm bánh nó rất là ngon. Bây giờ mình ngâm 1 đêm thì nó nở rồi nè các bạn. Và nhớ mình ngâm, nếu không có ngâm trong đêm thì các bạn ngâm ít nhất cũng khoảng 10 tiếng ha. Từ 10 cho đến 12-13 tiếng vậy đó, cho hạt gạo nó nở thì mình xay nó dễ. Rồi mình chắc cho nó ráo nước hết trơn rồi nè các bạn, cho nó khô ráo. Rồi bây giờ mình chuẩn bị cái thau khác, mình cho hết toàn bộ cái phần gạo mình vô đây. Đây là cái bước để cho mình làm cho nó dễ nè. Mình sẽ cho vào đây nước sôi mình nấu từ trong ấm và mình cho vô đây liền. Cho cái khâu này á các bạn, để cho cái gạo của mình xay nó dễ và nó mịn, nó không bị lợn cợn á. Đây mình khuấy đều, nước sôi sẽ làm cho phần gạo của mình nó có cái độ mềm trong cái hạt gạo. Đây mình trộn cho nó đều ha, nước rất là nóng luôn. Và mình cảm nhận được giống như là gạo mà nó có cái độ hơi mềm mềm ở phía ngoài á, có cái màng hơi dẻo dẻo rồi đó. Trộn đều và mình sẽ để ở đây mình ngâm tiếp nha các bạn. Ngâm cái bước này mình xay nó dễ lắm, nó không có bị khô cứng. Rồi mình sẽ để đây mình ngâm khoảng 4 tiếng nữa, chờ cái nước này nó nguội trở lại là được á. Sau 4 tiếng mình ngâm tiếp thì bây giờ cái nước ở trong này nó nguội nè các bạn. Nó nguội và mình gờ vô nó cảm nhận được nó còn hơi ấm nhẹ nhẹ, không nóng nha. Đây hột gạo của mình lúc này nó mềm rồi nè. Nó mềm và nó có cái bột bột ở xung quanh cái hạt gạo á, mình gờ vô mình cảm nhận được cái bột bột và nước nguội thì mới được. Rồi mình xả cái phần nước đó cho nó khô ráo luôn. Các bạn đừng có để nước nóng nha. Đây hạt gạo mình bóp vô mình cảm nhận được nó có cái độ dẻo rồi nè. Rồi bây giờ mình chuẩn bị cái cối này mình cho vô, và nửa ký này các bạn chia ra làm 2 cối để mình xay cho nó dễ. Và lần đầu thì mình xay một ít, khoảng 1/4. Và nước thì mình cho vô đây ít nhất là khoảng 600ml nước. Thì mình chia ra mình xay. Các bạn xay khoảng chừng 1-2 phút mình tắt và mình xay tiếp. Rồi mình xay sơ qua một lần ha, rồi mình sẽ múc thêm một giá gạo mình cho vô tiếp. Rồi tiếp tục mình xay tiếp. Mình xay như vậy á, thì gạo của mình nó dễ nhuyễn nè, và nó bảo đảm nó bị khô nước, nó không có bị nước nhiều quá đó. Cứ xay một hồi thì các bạn tắt. Rồi mình xay tiếp nha, để bảo đảm cho cối của mình nó tốt á. Xay xong thì các bạn cho nó ra cái gây này mình lượt lại. Mình lượt lại như vậy á, thì cái phần lợn cợn mà mình xay chưa có nhuyễn á các bạn, nó sẽ đọng ở trên cái gây.
Rồi mình sẽ lấy cái phần ở trên cái gây đó mình đi xay tiếp nữa. Mình cho nước vô càng ít càng tốt nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ xay lần 2 nè. Xay gạo lần 2 cũng như lần đầu, các bạn cũng xay một hồi mình ngắt, mình ngưng. Rồi mình hãy xay tiếp, làm vậy cái máy của mình nó không có nóng thì hạt gạo nó không bị ra nhiệt á. Khi xay xong thì mình cho ra một cái bồng này là một cái dải á các bạn, dải phải là dày thì bột á, nó không bị chảy xuống và nó chỉ chảy cái phần nước xuống thôi. Đây là cái cách mà mình buộc chặt lại, mình cho vô cái gỗ để mình tẻ cái phần bột này, mình lấy được cái chất bột của mình cực kỳ nhuyễn mịn luôn. Thì bột này nó sẽ khô ráo khi mà mình bồng vài tiếng đồng hồ, có thể qua đêm. Đây là cái cách làm ra bột khô để mình bảo quản. Còn không thì các bạn không làm bột khô, mình làm luôn bột ướt. Thì đối với bột nước thì mình xay xong mình đổ trực tiếp vào cái thau và mình dùng liền. Đây mình thu được bao nhiêu nè các bạn. Cái phần bột của mình rất là mịn màng luôn, hoàn toàn không lợn cợn. Mình gờ vô cảm nhận được giống như là mình đang gờ vô nước á các bạn, không có cảm nhận được là có hạt gạo nha. Làm theo cái bước của mình rất là dễ và mình xay cũng nhẹ nhàng nữa. Rồi bây giờ mình sẽ để cái thau này yên 2 tiếng. Sau 2 tiếng nó có cái phần nước trong ở trên đó, các bạn chắc ra bỏ hết. Thì cái phần nước trong đó là mình bỏ nha. Mình bỏ vậy thì cái bột của mình nó ngon. Đây mình bỏ được 200ml nước nè, khoảng 1 chén nước vậy nè các bạn. Cái nước trong của bột nó ra đó. Nếu có thời gian nhiều các bạn có thể để cho nó trong nữa rồi mình đổ bỏ, nhưng mà mình cho vào đây hạn chế cái phần nước của mình lúc mà mình xay á. Bột rất là mịn màng luôn, hoàn toàn không lợn cợn, trắng tươi, mịn màng giống như là mình xay bằng cái cối đá vậy đó. Đó, xay xong một thau bột rất là thích luôn các bạn. Không có cực, cũng không có lâu lắc nữa. Chỉ là lâu lúc mà mình ngâm gạo thôi. Còn mình xay chắc khoảng chừng 10 phút là xong rồi. Xong một thau bột vậy nè. Rồi cái bột này các bạn có thể mình làm bánh cuốn, bánh ướt nè, các loại bánh mà có nước á, mình cho vô mình làm luôn. Cho vô thêm muỗng dầu ăn rồi mình cho vô cái chảo mình tráng là mình sẽ có được một món bánh cuốn ngon, dai ngon. Và video lần sau thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách làm bánh canh hay là bánh tằm gì đó, xe tay, cắt bằng tay. Đối với cái gạo xay này thì mời các bạn đăng ký kênh để nhận video mới nhất của mình nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.